Arco lại ra switch mới rồi mọi người ạ. Đây là Arco Dracula. Đây là một switch Lightning mới nhất của Arco. Và đây là lần đầu tiên Arco sử dụng vật liệu mới cho switch của mình. Và đó là POC hay còn gọi là Polyketon. Ưu điểm của POC là có độ mượt và bền hơn POM, khả năng chịu mài mòn tốt hơn. Nhưng sau một thời gian thì rất dễ bị ố và đổi màu. Cho nên cũng dễ hiểu Arco sử dụng tô màu đen, xám, đỏ cho switch của mình để hạn chế tình trạng ố này. Arco Dracula có top và stem được làm bằng POC, với bottom được làm bằng BA. Switch có lực nhấn là 33 gram, bottom mount ở 45 gram, free travel ở 2mm trên tổng hành trình là 3,8mm. Phần bottom mount có một lỗ nhỏ. Theo mình thì giúp cho switch không có tạo được áp lực lớn và phần âm tải ra đều hơn. Switch có cảm giác gõ, mượt và nhẹ và rất là dễ chịu. Âm không quá trầm nhưng mà cũng không quá mỏng. Theo mình thì vùng âm tập trung ở phần mid nhiều hơn, cảm giác gõ gọn, không có tạp âm. Tuy nhiên theo cá nhân mình thì điểm trừ duy nhất của switch này là phần âm bottom mount hơi bịt tịt. Hy vọng switch này sẽ được bán chính hãng ở Việt Nam để có được mức giá tốt hơn.